Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Bầu trời trong xanh, bỗng nhiên xuất hiện một cơn mưa màu hồng. Khi mọi người trên mạng xã hội thi nhau đăng ảnh và khen ngợi vẻ đẹp lãng mạn, tôi nhận được tin nhắn từ bạn trai, bảo bối, đừng để mưa ướt người nhé. Mau tích trữ hàng hóa đi. Khi tôi định gọi lại, thì có người đập cửa nhà tôi ầm ầm. Tiếng hét khản giọng, đầy tức giận, mở cửa nhanh lên. Mưa to quá rồi, đưa tôi cái ông. Qua lỗ mắt mèo, tôi thấy hàng xóm ướt sũng nước. Khuôn mặt mèo mó, đôi mắt đầy tia máu. Chết tiệt, mau đưa tôi ông. Nghe rõ chưa? Nghe hàng xóm đe dọa rõ ràng như vậy, tôi sợ đến lùi lại vài bước. Thầy Vương, xin lỗi nhé. Nhà tôi không có ông đâu ạ. Không có, tin không, tôi chém chết cô bây giờ. Thật sự không có mà, thầy thử hỏi nhà khác xem sao. Hàng xóm là một thầy giáo tiểu học khoảng 40 tuổi. Dáng người cao lớn, thường đeo kính gọng bạc. Lúc nào cũng tươi cười chào hỏi, lịch sự và nho nhã, rất tử tế. Giờ thì ông ấy đứng bù xù trước cửa nhà tôi, la hét đầy giận dữ không chút hình tượng. Chiều cao 1,9 của ông ta thật sự đáng sợ. Sự thay đổi này thật kỳ lạ. Ai lại vì mượn một cái ông mà hét lên đòi rớt người chứ? Sau khi tôi trả lời, bên ngoài bỗng im lặng. Bên ngoài cửa sổ vẫn mưa màu hồng và sương mù dày đặc. Tôi vội vàng đóng cửa sổ lại. Nhớ đến lời dặn dò của bạn trai, tôi liền cầm điện thoại gọi cho anh ấy để hỏi rõ. Điện thoại được kết nối rất nhanh. Đầu dây bên kia ồn ào, bảo bối, anh đang mua sắm nhu yếu phẩm. Khóa cửa lại đi. Cho anh về. Chưa để tôi nói gì, anh ấy đã cúp máy. Chuyện gì mà không kịp chứ? Tôi tò mò mở điện thoại ra. Lúc này nhóm cư dân trong khu đã náo loạn. Ai giúp tôi gọi cảnh sát với? Chồng tôi không biết bị làm sao, về nhà là đánh tôi ngay. Tôi đang khóa mình trong nhà vệ sinh. Cầu xin mọi người giúp tôi. Bạo hành gia đình không thể chịu đựng được. Tôi sẽ gọi giúp bạn. Không gọi được. Hôm nay lạ quá đi mất. Thật là ngu ngốc. Số cảnh sát luôn bận. Trời ơi, con chó nhà tôi phát điên cắn tôi. Mưa không ngừng rơi. Đường đã bị phong tỏa. Ai cho tôi mượn chai rượu để sát trùng? Tôi nhìn từng tin nhắn, lòng cảm thấy lo lắng không rõ lý do. Lúc này thầy Vương hàng xóm gửi tin nhắn. Sao nhà cô không có dù? Hôm nay thầy Vương bị làm sao vậy? Tôi nghĩ nhà tôi có dù hay không liên quan gì đến ông. Nhưng nhớ lại bộ dạng hung dữ vừa nãy của ông ấy, tôi vẫn trả lời, bạn trai tôi ra ngoài mang theo rồi. Thầy Vương lại hỏi, bạn trai cô khi nào về? Có phải lên bằng thang máy số 3 không? Có phải tay anh ấy cầm dù không? Tôi hoàn toàn bối rối, dứt khoát không trả lời nữa. Nhóm cư dân lại có người gửi tin nhắn thoại. Đám các người ngày nào cũng làm loạn, lắm mồm như vậy không thấy phiền à? Tin không, tôi phóng hỏa đốt cả tòa nhà này luôn đấy. Vài người thường hay nói chuyện trong nhóm nhanh chóng trả lời. Không phải đâu, anh ơi, nhóm cư dân không phải để thảo luận à? Anh nổi giận đến vậy làm gì? Thôi, thôi nào, mọi người nói ít đi chút. Anh giỏi thì đi đốt đi. Không đốt là con tôi thấy anh đầu óc bị chó ăn mất rồi. Không thích thì rời nhóm đi, biến đi. Nhìn nhóm chat ồn ào, tôi không hiểu sao cảm thấy bực bội. Sao mọi người lại nóng nảy như vậy? Cuộc sống không như ý là chuyện thường, đâu đến nỗi phải bực tức như thế này. Tôi vừa xem tin nhắn vừa đợi bạn trai về. Nhưng mãi đến 7 giờ tối, bạn trai tôi vẫn chưa về. Bên ngoài luôn có tiếng bước chân qua lại, khiến tôi thấy bất an. Vì vậy, tôi gọi điện cho anh hỏi anh khi nào mới về. Tôi sợ quá, có khi dưới nhà xảy ra án mạng rồi. Một người giao hàng bị muộn đã rớt người qua đường. Tôi chưa kịp nói hết, lòng tôi như thắt lại, sao lại xảy ra chuyện này? Anh mau về đi. Khi lên cầu thang nhớ đi nhẹ nhàng. Hình như thầy Vương hàng xóm cũng có điều bất thường. Anh ấy chỉ nói rồi cúp máy. Tôi lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Ngoài trời mưa hồng mờ mịt, không thấy rõ gì cả, chỉ thỉnh thoảng nghe thấy tiếng hét yếu ớt mơ hồ, khiến người ta rợn tóc gáy. Cơn mưa hồng này rốt cuộc là gì? Hiện tượng thời tiết kỳ lạ này, tại sao chính quyền không đưa ra lời giải thích? Có gì bất thường chắc chắn có uẩn khúc. Tốt nhất tôi nên cẩn thận hơn. Chẳng mấy chốc, bạn trai tôi mở cửa bước vào, tay ôm một đống đồ lớn. Phía sau một cô gái tôi chưa từng gặp bao giờ. Cô ấy thấp bé, da rất trắng. Tôi hỏi thẳng, cô này là ai? Bạn trai thấy sự ngạc nhiên của tôi, bình thản trả lời, là em gái anh. Tôi càng thêm khó hiểu, anh chưa từng nói là có em gái mà. Trong lòng có chút không vui, đưa người lạ về nhà mà không báo trước. Bạn trai bảo cô ấy ra phòng khách nghỉ ngơi, còn anh thì sắp xếp những túi đồ mua về. Toàn là nhu yếu phẩm. Tôi định chủ động giúp anh ấy, nhưng anh lại lạnh nhạt nói, em tự tìm chỗ ngồi đi. Tôi rõ ràng không làm gì sai, tại sao tự dưng lại bị trừng mắt? Tôi ngồi xuống ghế trong phòng ăn, mở điện thoại. Nhóm cư dân vẫn tiếp tục tranh cãi.
Tin nhắn cứ lướt qua hàng chục tin mỗi giây. Một tin nhắn khiến tôi chú ý. Tôi đã nói mà, nghiệp báo đã đến rồi. Chuyện năm xưa, các người chỉ biết cãi nhau bằng miệng. Bây giờ không ai nghĩ đến chuyện sống sót đâu. Tin nhắn này là của một người tên anh Thạch gửi. Không ai trong nhóm trả lời anh ta. Tôi tò mò nhấn vào ảnh đại diện của anh ấy, rồi gửi yêu cầu kết bạn. Anh ta nhanh chóng chấp nhận và gửi lại một dấu hỏi. Tôi hỏi câu vừa rồi của anh có ý gì? Chuyện cơn mưa hồng lần này ấy. Cô không biết à? Thứ này chiếu xạ con người làm biến đổi gen. Mưa cứ rơi rào rào như thế. Người chết hàng loạt. Tôi nín thở. Tiếp tục hỏi tại sao lại chết hàng loạt như vậy. Anh ta dường như có hứng thú. Nói một tràng dài, chỗ này từng bị nhiễm xạ hạt nhân đấy. Cô không nhận ra à? Người dính nước mưa sẽ trở nên nóng này, khát máu, mất lý trí. Họ đi khắp nơi tìm người cãi vã. Càng cãi càng tức, đến lúc sẽ rớt người. Tòa nhà này đã có rất nhiều người chết rồi. Tôi luôn âm thầm quan sát. Lúc nãy trước cửa nhà tôi có một nam một nữ. Họ rớt một người hàng xóm bên cạnh, hình như là thầy Minh. Cảnh tượng đẫm máu kinh khủng. Cô tự bảo trọng đi. Dù sao tôi cũng không ra khỏi nhà và chắc chắn sẽ không ra ngoài. Nhịp thở của tôi bỗng chốc mất kiểm soát. Run rẩy nhắn vài chữ, anh ở tầng mấy? Lần này anh ta trả lời sau một lúc, tầng 9. Tôi nhìn chằm chằm vào hai chữ tầng 9 trên màn hình. Chỉ nghe thấy tim mình đập nhanh thình thịch. Lúc đó, một giọng nói trầm khàn đầy tức giận cất lên bên tai, em đang nói chuyện với ai? Tôi vội vàng tắt điện thoại, cúi đầu chạy thẳng vào phòng ngủ, nhưng bị bạn trai túm lấy tay. Anh ấy vuốt tai tôi, rồi nở một nụ cười miễn cưỡng. Bảo bối, đừng giận nữa được không? Đây thực sự là em gái anh. Hôm nay định giới thiệu hai người. Tôi muốn hai người làm quen nhau. Ngực tôi như bị đè nặng bởi một tảng đá. Trong đầu chỉ có một câu hỏi. Anh ấy và cô ấy có rất thầy Vương không? Sao lại như thế này được? Tôi nhỏ giọng dò hỏi anh ấy. Anh và cô ấy có bị dính mưa không? Bạn trai tôi bình thản trả lời. Không, anh và em gái mua đồ xong vào thẳng nhà để xe. Sao có thể dính mưa được? Nếu không bị dính mưa, thì chắc chắn không bị nhiễm phóng xạ. Không thể phát điên mà rớt người. Chắc chỉ là trùng hợp thôi. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Lúc này tôi mới chú ý đến số lượng đồ anh ấy mua. Dù không ra ngoài, cũng đủ cho chúng tôi sống ở nhà một thời gian. Sau khi dỗ dành tôi, anh ấy tiếp tục ghi chép cẩn thận số lượng thức ăn và các vật dụng. Tôi cầm điện thoại, ngồi xuống bên em gái anh ấy và chào hỏi cô ấy. Nhưng cô ấy có vẻ rất tập trung trả lời một tin nhắn quan trọng. Hoàn toàn không nghe thấy lời chào của tôi. Tôi cảm thấy hơi ngượng nên lúng túng lấy điện thoại ra. Trên màn hình là tin nhắn từ anh Thạch. Chết tiệt, tôi vừa phát hiện một vấn đề. Đôi nam nữ vừa rớt người ngoài hành lang. Họ rất bình tĩnh, không giống những người bị dính mưa. Chẳng lẽ có biến dị mới? Sao cô không trả lời tôi nữa? Dù sao cô cũng phải cẩn thận. Nếu cần giúp gì thì đừng tìm tôi nhé. Chúc may mắn. Chẳng lẽ người không bị dính mưa làm chuyện này? Vừa thở phào lại thêm một lần lo lắng. Tôi cứng ngắc quay đầu nhìn qua. Cô gái đó đang ngồi bên cạnh nhắn tin điên cuồng. Còn trong bếp, tiếng thông báo từ điện thoại trong túi áo bạn trai cũng không ngừng vang lên. Tôi khó khăn nuốt nước bọt để thử xem cô ấy có đang nhắn tin với bạn trai tôi không. Tôi cố ý vẫy tay trước mặt cô ấy, làm gián đoạn cô ấy. Chào cô, tôi là bạn gái của Tăng Mạc Lê Như. Cô tên gì? Cô ấy hơi khựng lại, rồi đặt điện thoại xuống đùi, nhẹ nhàng trả lời. Tôi tên là Vu Mạn Mạn. Cô cứ gọi tôi là Mạn Mạn. Đúng lúc đó, tôi nhận ra tiếng thông báo từ điện thoại của bạn trai đã im bặt. Có vẻ như suy đoán của tôi là đúng. Rốt cuộc có chuyện gì mà họ phải nhắn tin liên tục như vậy? Tôi gượng cười. Ô, họ Vu à? Tôi cứ tưởng cô và anh ấy là anh em ruột. Vu Mạn Mạn bất ngờ bật dậy, ném mạnh điện thoại ra sau ghế sofa. Đôi mắt cô ấy trợn tròn. Tôi và anh ấy có quan hệ gì? Liên quan gì đến cô? Đừng có lượn lờ trước mặt tôi nữa. Cẩn thận tôi lột da đầu cô nhét vào miệng đấy. Lời chửi rủa đột ngột này khiến tôi tái mặt vì sợ. Tôi đứng dậy, lùi lại vài bước để giữ khoảng cách. Đầu óc cô có vấn đề à? Giọng cô ấy rất to. Tăng Mạc vội bước tới, nhẹ nhàng nắm lấy tay tôi và bóp nhẹ. Anh nói với em gái mình, Mạn Mạn, đừng có hung dữ như vậy. Anh biết tâm trạng em không tốt. Vào thư phòng ngồi một lát đi. Nói xong, Vu Mạn trừng mắt nhìn tôi, rồi hậm hực đi vào thư phòng. Cô ấy còn đập mạnh cánh cửa. Đây không phải lần đầu cô ấy đến nhà tôi. Vậy mà cô ấy lại biết vị trí thư phòng. Tôi chưa kịp suy nghĩ sâu về điều này thì Tăng Mạc ôm chặt tôi vào lòng. Bảo bối, em gái anh là kiểu người như vậy đấy. Luôn có vài ngày như vậy. Hiện tại bên ngoài hỗn loạn lắm. Em chịu khó nhường cô ấy vài ngày nhé. Ngoan nào. Nói xong, anh hôn lên má tôi rồi bước vào thư phòng. Thấy vậy, tôi lấy điện thoại và nhắn tin cho anh Thạch. Người đàn ông đó có mặc áo hoodie xanh không? Còn cô gái thì mặc váy ngắn màu xanh. Anh Thạch nhanh chóng trả lời. Đúng vậy, cô cũng ở tầng 9 à? Nhà cô số bao nhiêu? Em gái, đừng sợ nhé, em ở nhà khóa cửa cẩn thận là không sao đâu. Chờ mưa ngừng là ổn thôi. Nhưng vấn đề là
Tôi có lẽ không thể chờ đến lúc mưa ngừng. Hiện có 2 kẻ giết người đang ở trong nhà tôi. Tôi mơ hồ cảm nhận được Vu Mạn Mạn và Tăng Mạc không chỉ là anh em. Nhưng tại sao họ lại giết thầy Vương? Chẳng lẽ thầy Vương ra tay trước? Nếu vậy, tại sao Tăng Mạc không nhắc gì về chuyện này? Tôi đi đến cửa chính một lần nữa. Nhìn qua lỗ mắt mèo, bên ngoài thực sự có một người nằm đó. Tuy nhiên, tôi chỉ thấy được một đôi chân. Trong lòng bỗng nhiên cảm thấy hoảng sợ. Tôi vội soạn tin nhắn gửi cho anh Thạch. Vừa nãy, người anh thấy giết người là bạn trai tôi và em gái anh ấy. Anh ơi, cứu tôi với. Sau khi gửi tin nhắn, anh Thạch không trả lời nữa. Tiếng cãi vã và đồ đạc rời vỡ phát ra từ thư phòng. Tôi nhón chân, lén dán tai vào cửa để nghe. Tăng Mạc, anh có phải luôn lừa tôi không? Rốt cuộc khi nào anh định ra tay? Em đừng vội, đợi tối nay cô ấy ngủ, chúng ta sẽ hành động, được không? Em tin anh lần cuối cùng. Nghe xong những lời này, tôi bịt chặt miệng mình lại. Nước mắt không tự chủ rơi xuống. Xong rồi, mọi suy đoán của tôi đều đúng. Mục tiêu tiếp theo của họ có vẻ là tôi. Tôi phải làm sao đây? Tôi mở cánh cửa gần đó. Một ý nghĩ tuyệt vọng thoáng qua, đúng lúc đó. Điện thoại nhận được tin nhắn mới. Là tin nhắn từ anh Thạch. Không phải đâu, em gái, cô xem nhóm cư dân đi. Mọi người đang giết nhau điên cuồng, nhà cô còn 2 kẻ giết người nữa. Tôi không dám mạo hiểm đâu, thành thật xin lỗi nhé. Sau đó, tôi mở nhóm cư dân, bên trong toàn là những tin nhắn cầu cứu và hình ảnh đẫm máu. Đúng lúc này, một thông báo từ ban quản lý được ghi ở đầu nhóm. Do ảnh hưởng từ thời tiết, hiện tại đất nước đang chịu ô nhiễm nghiêm trọng. Mưa hồng và các chất độc hại tổng hợp vượt mức cho phép, dẫn đến rối loạn thần kinh não bộ. Xin mọi người không ra ngoài, không để cơ thể bị ướt mưa. Nếu bị dính mưa, hãy tắm gội nhiều lần. Nếu có hiện tượng mất kiểm soát cảm xúc, dễ tức giận hoặc kích động, hãy lập tức đi khám bác sĩ hoặc tự khóa mình trong phòng và chờ cứu hộ. Thông báo đã được phát đi. Nhóm cư dân trở nên hỗn loạn, cứu tôi với. Vợ tôi sắp chém chết tôi rồi. Sao thang máy bị ngừng? Tại sao lại phong tỏa khu dân cư? Làm ơn, có ai cứu tôi với. Con trai tôi cắn đứt tai tôi rồi. Làm ơn cứu tôi trả tiền. Bao nhiêu cũng được. Xong rồi, tận thế đến rồi. Chờ chốt đi. Ha ha, tôi có đồ 500 tệ một thùng. Nước suối 100 tệ một chai. Lạp xưởng 2,0 tệ một cây. Số lượng có hạn. Thêm bạn bè tôi để mua nhé. Nhìn những tin nhắn này, tôi mới biết tình hình bên ngoài còn nghiêm trọng hơn. Bây giờ ra ngoài chẳng khác nào tự đi chết. Tăng Mạc bước ra khỏi phòng. Tôi lau nước mắt trên mặt. Nhìn anh ấy với vẻ đề phòng. Bảo bối, anh thấy tin tức rồi, em đừng mua rất nhiều đồ. Đủ để chúng ta cầm cự đến khi mưa tạnh. Sau đó chúng ta lái xe lên núi. Giờ em đi ăn chút gì đó, rồi nghỉ ngơi sớm đi nhé. Tôi không thể ngồi yên chờ chết. Lợi dụng lúc Tăng Mạc vào bếp nấu ăn, tôi lấy điện thoại ra, nhắn tin cho anh Thạch cùng tầng. Tôi gặp nguy hiểm, anh giúp tôi với, giá cả tùy anh quyết định. Anh Thạch trả lời rất nhanh. Bây giờ tiền cũng vô ích, cô gái. Tôi có thể giúp cô, nhưng cô phải lén mang hết tất cả đồ tiếp tế đến chỗ tôi tối nay. Tôi chần chừ một lúc. Tối nay chắc chắn họ sẽ ra tay với tôi. Đây là cơ hội duy nhất. Chỉ có 5 phút khi Tăng Mạc đi tắm, tôi hẹn với anh Thạch rằng sau khi nhắn tin, tôi sẽ mở cửa cho anh vào. Lợi dụng khoảng thời gian đó để mang hết đồ đi. Sau khi bàn bạc xong, tôi mới cảm thấy bình tĩnh hơn một chút. Tăng Mạc mang một đĩa cơm chiên đến phòng bếp đưa cho Vu Mạn Mạn. Thấy cơ hội này, tôi vào bếp, đếm sơ qua số đồ mà Tăng Mạc đã mang về. Tôi tính toán trong đầu, dù không nhiều, nhưng đủ cho 2 người cầm cự gần nửa tháng. Đúng lúc đó, Tăng Mạc bất ngờ lên tiếng sau lưng tôi. Bảo bối, em đang làm gì vậy? Tôi nín thở, cố gắng giữ vẻ bình tĩnh. Em hơi đói. Tôi đang tìm xem có gì ăn được. Trán tôi bắt đầu dịn mồ hôi lạnh. Đừng động vào đồ tiếp tế đó, để anh nấu cho em ăn. Giọng anh ấy nghe nhạt nhẽo, không rõ cảm xúc. Tôi cố tỏ vẻ bình tĩnh, đáp lại một tiếng ô, rồi bước lướt qua anh ấy. Đôi mắt anh ấy trống rỗng và lạnh lẽo. Dù khuôn mặt trông có vẻ hiền lành, nhưng lúc này lại giống như một vực thẳm đen tối, không hề có chút cảm xúc nào. Hai tay tôi nổi cả da gà. Trên bàn chỉ có một nửa bát cơm chiên và một bát canh. Ăn nhanh đi, cơn mưa này đến mà không báo trước, chẳng biết sẽ kéo dài bao lâu. Cảnh sát cũng không kiểm soát nổi nữa. May mà anh em của anh báo trước cho anh. Nếu không thì cũng không mua được những thứ này. Chúng ta phải tiết kiệm mà ăn. Dù sao thì cứ đi bước nào hay bước ấy. Những thứ này anh đã liều mạng lấy được giữa đám đông. Thêm một người ăn là thêm một phần hao hụt. Nghĩ đến đây, tôi càng thêm căng thẳng. Bên ngoài vang lên tiếng người rơi từ trên cao và tiếng la hét. Có người đang xem như một trò giải trí, có người thì khóc lóc. Cảnh tượng như một bữa tiệc trước ngày tận thế. Tôi mở nhóm cư dân lên xem. Mọi người bên trong đang thản nhiên bàn luận về sống chết. Lại có người nhảy lầu nữa. Là bà cụ xui xẻo ở tầng 12 kế bên tôi, bị chính con trai ném xuống. Wow, tàn nhẫn vậy. Không thể nào. Ai mà biết được. Mọi người khóa cửa kỹ vào nhé. Có vài người đòi quà có khi tấn công người khác đấy. Chú ý lời nói của anh đi. Nhà tôi không có đồ ăn. Có ai bán cho tôi chút không?
Tôi có tiền, giá cao cũng được, tin thừa người bán mì gói ấy. Hỏi rồi, họ bán hết mất rồi. Bảo bối, đừng chơi điện thoại nữa, mau ăn đi. Tăng Mặc nói xong rồi đứng dậy đi vào phòng tắm. Thấy vậy, tôi vội mở ảnh đại diện của anh Thạch. Vừa gõ xong chữ đến nhanh, nhưng chưa kịp gửi, một giọng nói trầm thấp vang lên sau lưng tôi. Ha ha, cô điên rồi à? Là Vu Mạn Mạn. Tôi sợ đến mức đầu óc trống rỗng, tay nắm chặt điện thoại không buông. Cả người cứng đờ. Cô ấy không đi dép, nên khi bước đi không phát ra tiếng động. Vu Mạn Mạn nhếch miệng cười một cách kỳ quái. Cô đang nói chuyện với ai vậy? Cô định mở cửa cho ai vào à? Cô có biết bên ngoài hỗn loạn thế nào không? Cô có biết nước suối bây giờ bao nhiêu tiền một chai không? Tôi run lên không ngừng. Một chân lặng lẽ di chuyển về phía cửa chính, nhích thêm một chút. Vu Mạn Mạn liếc nhìn, cười lạnh lùng, hừ. Tăng Mặc, mau lại đây, điện thoại của cô ấy thú vị lắm đấy. Tôi vội vàng muốn chạy trốn. Vu Mạn Mạn giữ chặt lấy tay tôi, chắn trước mặt tôi. Tăng Mặc bước ra từ phòng làm việc. Hóa ra anh ấy không hề đi tắm, ánh mắt anh ấy lạnh lùng, mang theo sự u ám đáng sợ. Trên tay cầm một chiếc rìu gỗ. Đồng tử tôi có rút mạnh. Xong rồi, một sức mạnh chưa từng có bùng lên trong tôi. Tôi hất tay Vu Mạn Mạn ra, chạy thẳng về phòng mình. Đóng cửa lại và xoay khóa, kéo tủ chắn cửa. Tôi khóa chặt tủ đầu giường, đẩy ghế đơn chặn cửa. Bên ngoài, giọng Tăng Mặc vang lên, bảo bối, mở cửa đi. Có chuyện gì thì nói trực tiếp. Lê Như, em lại làm sao thế? Mau ra đây đi, đừng có làm loạn nữa, được không? Giọng anh ấy ngày càng cáu gắt, không hề giấu giếm sự mất kiên nhẫn. Tôi run rẩy toàn thân, mồ hôi lạnh túa ra. Tôi cầm điện thoại lên, nhập mật khẩu mấy lần mới mở được. Tìm đến anh Thạch, làm sao đây? Bị họ phát hiện rồi. Tôi đang trốn trong phòng. Anh Thạch không trả lời. Bên ngoài vang lên tiếng Vu Mạn Mạn. Cô hỏi cái gì mà hỏi? Mau mở cửa ra ngay. Vừa nói xong, tiếng rìu đập vào cửa vang lên ầm ầm. Lúc đó, tôi chỉ cảm thấy trần nhà như đang rung chuyển. Tôi phải làm sao đây? Tôi phải làm sao bây giờ? Hy vọng duy nhất của tôi đặt hết vào anh Thạch. Anh Thạch không làm tôi thất vọng, anh ấy nhanh chóng trả lời. Đừng hoảng, tôi đã nghĩ ra cách. Ban công nhà cô với nhà tôi cách không xa. Tôi sẽ ném dây thừng qua, cô buộc vào rồi nhảy qua đây, tôi sẽ đỡ cô. Tôi mở cửa ban công phòng ngủ. Chỉ cần vượt qua lan can khoảng 2 mét là tới nhà anh Thạch, nhưng bên ngoài vẫn đang mưa. Nếu tôi leo qua bây giờ, chắc chắn sẽ bị mưa ướt, nhiễm bệnh. Anh Thạch vẫn không ngừng gửi tin nhắn. Đừng sợ, em gái, tin tôi đi, tôi nhất định sẽ đỡ được cô. Mau lên, nếu không thật sự không còn thời gian đâu. Tôi còn nghe được cả tiếng động ở nhà cô rồi. Cửa phòng đã bị đạp thủng một lỗ nhỏ. Tay của Tăng Mạc cũng đã thò vào, nhưng không với tới chỗ khóa. Vu Mạn Mạn cúi xuống. Một con mắt lấp lánh hiện ra ở lỗ hổng, đang quan sát tình hình trong phòng. Ha ha, sắp bắt được cô rồi. Trái tim tôi đập thình thịch trong lồng ngực. Tôi vội giật ga chạy giường xuống, cuốn chặt quanh người và lao ra ban công. Tăng Mạc mở khóa cửa, cố sức đẩy tủ đầu giường sang một bên. Anh ta nhìn thấy tôi chạy ra ban công, một thoáng bối rối. Này, mau quay lại, cô cũng định nhảy ra ban công sao? Tôi hét lên trong hoảng loạn. Gào to ra ngoài, nhanh ném dây qua đây. Tăng Mạc nhảy lên, lao nhanh về phía tôi. Phía đối diện vẫn im lặng, nhưng lúc này tôi không còn bận tâm nữa. Tôi trèo lên lan can, mặc dù biết có thể trượt chân rơi xuống. Vu Mạn Mạn càng trở nên kích động. Đồ ngu, đó là mưa. Mưa màu hồng. Chết đi, tất cả bọn mày chết đi. Tăng Mạc giữ chặt tôi, ném mạnh xuống sàn. Cả hai ngã lăn lộn trên đất, lăn vài vòng. Cuối cùng, đầu tôi đập vào cửa kính ban công trong phòng ngủ, phát ra tiếng động lớn. Tôi như phát điên, không màng đến đau đớn, đẩy Tăng Mạc ra và chạy về phía cửa chính. Lúc này, khuôn mặt Vu Mạn Mạn méo mó dữ tợn. Cô ta nhe răng, hét lên. Mày còn định chạy? Cô ta nhặt chiếc rìu dưới đất, bổ thẳng vào tôi. Tôi né chiếc rìu, không người lao ra sau ghế sofa. Ha ha, chạy đi, mày chạy được đi đâu? Tao sẽ rớt mày, tao phải rớt mày. Tôi đứng chôn chân, hai chân như nhũn ra. Tiếng gào khản đặc của cô ta như lưỡi dao tử thần. Hắn lại nhặt chiếc rìu lên, cố tình kéo lê trên sàn tạo ra âm thanh kèn két. Tôi hoảng hốt nhìn quanh, phát hiện ra mình không còn đường thoát. Lúc đó, ngay gần chân tôi, có một chiếc điện thoại màn hình vỡ phát sáng. Đó là điện thoại của Vu Mạn Mạn. Tôi mừng rỡ như điên, vội vàng nhặt lên để cầu cứu. Nhưng khi vừa cầm trên tay, nội dung trên màn hình khiến tôi trợn mắt kinh hoàng. Da đầu tôi tê dần vì sợ hãi. Trên màn hình khóa xuất hiện vài tin nhắn. Người gửi có biệt danh hiển thị rõ ràng, anh Thạch. Ngay lúc đó, những tin nhắn của hắn đang hiện lên một cách đáng sợ trên điện thoại của Vu Mạn Mạn. Mạn Mạn, cậu không sao chứ? Có cần tôi mở cửa giúp không? Thêm một người là thêm sức mạnh.
Cậu nghĩ kỹ đi, tôi luôn sẵn sàng giúp. Tôi cảm thấy toàn thân như bị rút cạn sức lực, không thở nổi. Mọi hy vọng trong phút chốc đều bị xóa sạch. Anh Thạch và bọn họ là cùng một bọn. Dù tôi chọn gì cũng không thể thoát ra ngoài. Vu Mạn Mạn giơ chiếc rìu lên, đứng ngay trước mặt tôi. Hắn từ trên cao nhìn xuống tôi nằm dưới đất. Vẻ mặt hắn rất bình tĩnh, còn bắt chước giọng nói của Tăng Mạc một cách mèo mó. Em yêu ngoan, chỉ đau một chút thôi, sẽ sớm giải thoát mà. Ha ha, hắn là kẻ điên. Là một kẻ điên. Nói xong, hắn giáng mạnh chiếc rìu xuống trán tôi. Trong giây lát tôi hoảng loạn đến quên mất. Tôi vô thức đưa tay lên đỡ. Cơn đau nhói từ cánh tay truyền đến, máu chảy xối xả. Những giọt máu đỏ tươi nhỏ xuống dọc vết thương. Cảm giác tuyệt vọng như một cơn sóng tràn ngập trong lòng tôi. Không, tôi đột nhiên bật dậy, lao về phía cửa chính. Trong cơn hoảng loạn mất lý trí, tôi hét lên điên cuồng. Vu Mạn Mạn thấy máu tôi chảy đầy sàn, có vẻ như kích thích đến thần kinh hắn. Hắn vung tay múa chân cười lớn, điên loạn trong phòng khách, múa may điên đầy máu tươi. Tăng Mạc đứng ở cửa phòng từ xa, nhìn tôi định mở cửa chính. Đừng mở cửa. Để anh giải thích. Lúc này tôi hoàn toàn không nghe lọt tai lời nào. Dù đau đớn vẫn mở cửa ra, tôi chỉ muốn chạy trốn, chỉ muốn thoát khỏi đây. Tăng Mạc lao nhanh tới định giữ tôi lại. Nhưng đã muộn mất một giây, tôi đã bước ra khỏi cửa, đâm sầm vào ngực một người đàn ông lạ mặt. Sự xuất hiện của người thứ tư như mang lại cho tôi tia hy vọng mới. Tôi vội vã giải thích với anh ta, cứu tôi, họ muốn giết tôi. Khuôn mặt người đàn ông vừa sáng vừa tối, không nhìn rõ được biểu cảm. Đừng sợ, em gái, anh đến đây rồi. Những từ quen thuộc khiến tôi chững lại. Anh ta là anh Thạch. Tăng Mạc lập tức ôm chặt eo tôi từ phía sau. Em yêu, anh xin lỗi. Anh không nên lừa em. Vốn dĩ định ăn xong cơm mới nói. Lúc anh và Mạn Mạn trở về, vô tình bị mưa dính vài giọt. Ban đầu anh không để ý, nhưng sau đó hắn có biểu hiện thất thường. Anh buộc phải chiều theo lời cô ấy. Nếu phản bác, cô ấy sẽ trở nên cuồng loạn. Anh không nên đưa cô ấy về, nhưng anh cũng không còn cách nào khác. Anh Thạch khựng lại một lúc. Mạn Mạn đã dính mưa, cô mau đi đi, đừng làm phiền thêm nữa. Trong lúc tôi đang suy nghĩ, Vu Mạn Mạn lao về phía anh Thạch, cắn mạnh vào mặt anh ấy, giật ra một mảng da lớn, máu chảy ròng ròng trên mặt anh Thạch. Anh ấy hét lên, cứu tôi với. Trời ơi, đau quá. Tăng Mạc đứng tái mặt bên cạnh, hoàn toàn bất động, như bị dọa sợ đến đờ đẫn. Anh Thạch liên tục đấm mạnh vào đầu Vu Mạn Mạn. Cuối cùng anh ấy mềm nhũn ngã xuống đất bất tỉnh. Tôi thở hổn hển chạy vào bếp, cầm lấy con dao lớn nhất và cũng hóa điên theo. Cút, tất cả các người cút khỏi đây. Anh Thạch vẫn ôm mặt hét lên đau đớn. Tăng Mạc cuống quýt, em yêu, bình tĩnh đi. Anh là bạn trai em mà. Tăng Mạc đây. Tôi giơ dao lên chém vào không trung. Ngân Tăng Mạc tiến lại gần. Không, anh đã giết thầy Vương. Anh và Vu Mạn Mạn đã giết thầy Vương. Anh không có mà, hôm nay anh chưa từng gặp ông ấy. Nhìn vẻ mặt chân thành kiên định của Tăng Mạc, trái tim tôi đập loạn nhịp. Vô số suy nghĩ loạn xạ trong đầu tôi lại cầm dao chỉ thẳng vào anh Thạch. Anh đang lừa tôi. Anh Thạch nhìn tôi với ánh mắt đầy ẩn ý. Sao tôi phải lừa cô? Tôi thậm chí còn chưa ra khỏi cửa. Phải rồi, thầy Vương nhắn tin hỏi tôi khi nào về. Vì vậy, tôi nghe thấy tiếng bước chân ngoài cửa chính là của thầy Vương. Ông ấy luôn đợi Tăng Mạc. Im đi, anh đang nói nhảm gì thế? Khoảnh khắc đó tôi không chịu nổi nữa, vung dao về phía Tăng Mạc. Nhưng ngay trước khi dao kịp chạm tôi bất ngờ chuyển hướng chém về phía anh Thạch. Có vẻ như anh ta đã chuẩn bị trước. Anh ta tung một cú đá mạnh vào ngực tôi. Tôi đau đớn ngã ngồi xuống sàn. Nội tạng tôi như bị xoắn lại với nhau. Mồ hôi lạnh túa ra không ngừng. Khóe môi anh Thạch nhếch lên nhẹ, nụ cười mỉa mai đầy ý tứ. Thầy Vương là do tôi rớt thì sao? Ông già điên đó nói muốn mượn ông đi đón con. Mới mở cửa đã lao vào người tôi. Chết tiệt, tôi chỉ tự vệ chính đáng. Nói đến đây, ánh mắt anh Thạch tối lại. Ánh nhìn lạnh lẽo. Xuống tay đi. Anh ta nhặt dao dưới sàn, hung hăng chém về phía tôi. Ngay lúc tôi nghĩ mình chắc chắn chết, hai mắt anh Thạch đột nhiên khựng lại, máu tươi tuôn ra từ đỉnh đầu. Anh ta ngã khựng xuống đất, gục dần. Phía sau anh ta là Vu Mạn Mạn, mặt không còn giọt máu, tay cầm cây rìu. Không biết từ khi nào cô ta đã tỉnh lại, âm thầm tấn công rất chót anh Thạch. Tăng Mạc đứng đó, đờ đẫn. Tôi cũng bị cảnh tượng làm cho kinh hãi. Khuôn mặt Vu Mạn Mạn ngập tràn niềm vui, nhưng lại mang vẻ quái dị. Đôi mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm vào tôi và Tăng Mạc. Tăng Mạc hét lên, Vu Mạn Mạn, bình tĩnh lại đi. Sau một hồi mới dịu lại. Bất ngờ, cô ta trở lại trạng thái bình thường. Nhìn thấy cô ta không sao, tôi và Tăng Mạc cùng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng bầu không khí vẫn đầy áp lực, thật sự tôi không thể chịu đựng nổi. Chân tôi lảo đảo, ngã nhào xuống đất. Tăng Mạc chưa kịp đỡ tôi, Vu Mạn Mạn đã lao nhanh tới đỡ tôi. Tốc độ của cô ấy dường như vượt qua người bình thường. Có lẽ tôi đã hoa mắt, cô ấy bế tôi đến ghế sofa trong phòng khách. Một lúc sau, tôi mới bình tĩnh lại sau nỗi sợ hãi vừa rồi. Nhìn Tăng Mạc và Vu Mạn Mạn, tôi sợ chết khiếp. Có phải họ muốn giết tôi không? Tôi nhắm mắt nói, hai người ra tay đi. Tăng Mạc ngạc nhiên, ra tay gì cơ? Tôi nghi hoặc hỏi, Tăng Mạc, tại sao anh và Vu Mạn Mạn lại bàn bạc trong thư phòng về việc ra tay tối nay? Vu Mạn Mạn, tay đầy máu, vội lao lên quần áo mình, nói,
là để đối phó với anh Thạch, đợi hắn ngủ rồi chúng tôi sẽ ra tay. Chúng tôi vốn định ra tay với hắn. Tôi ngẩn người, còn một lần nữa, tôi bối rối hỏi. Lúc nãy, tôi thấy cô liên lạc với hắn qua điện thoại. Nhưng tại sao hắn lại là bạn trai cũ của tôi? Hắn chỉ muốn lừa chúng ta mở cửa đưa đồ cho hắn. Hắn đã phản bội tôi tận mắt thấy hắn và một cô gái khác ôm nhau trên ghế sofa. Chính là chiếc ghế sofa sau lưng cô. Nói xong, cô ấy liền vung rìu lần cuối. Đầu của Tăng Mạc bị chém bay cao, rơi xuống đất, chớt không nhắm mắt. Tôi bị cảnh tượng bất ngờ này dọa đến ngất đi. Đợi đến khi tôi tỉnh lại, căn phòng đã được dọn dẹp sạch sẽ. Tôi sợ hãi co ro trên ghế sofa run lẩy bẩy. Vu Mạn Mạn nghe thấy tôi tỉnh dậy, từ ban công bước tới trước mặt tôi và nói, đừng sợ, tôi sẽ không giết cô. Giết Tăng Mạc là vì hôm đó hắn ngoại tình với hắn. Tôi sững sờ. Sao có thể? Vu Mạn Mạn tiếp tục nói, hắn là anh họ xa của tôi. Tôi thông qua hắn mới quen anh Thạch. Nhưng cả hai đều không tốt đẹp gì. Tôi nhớ lần đầu tiên tôi và anh Thạch, chính là anh họ này đã giúp anh Thạch đánh thuốc vào nước tôi uống. Sau đó, tôi không còn cách nào khác nên đành hẹn hò với anh Thạch. Tôi nghĩ chỉ cần hắn đối xử tốt với tôi là được. Nhưng không ngờ, hắn và anh họ thường xuyên dùng cách này để làm hại các cô gái khác, thực hiện hành xáo tàn bạo. Hắn nghĩ tôi không biết. Khi nãy, anh Thạch nói ra tay đi. Thực ra là nói với Tăng Mạc, muốn hắn cùng giết cô. Bọn họ không ngờ tôi sẽ tỉnh lại. Tôi đã ném xác hai người họ xuống từ ban công. Vu Mạn Mạn nói xong liền im lặng, một mình đứng ở ban công. Tôi cũng đờ người ra. Những điều này với tôi thật sự không thể tin nổi. Thế giới hiện tại cũng trở nên không thực. Tiếp theo, chúng tôi phải sống sót trong thế giới loạn lạc này như thế nào đây?